Ngon quá. Ngon. Ngon lắm. Nặng phết ạ. Ui, quá ngon nhỉ. Ôi rồi. Rồi nha. Trời trời trời. Và tốt chưa? Ngon lắm. Tốt nhỉ. Được bữa ăn luôn. Wow nha. Ôi, chanh cuối mùa to chưa? To nhỉ? Mọng nước. To chưa? Ôi, cây này đúng bằng đĩa xào, bữa xào. Ôi rồi. Tốt, tốt nhỉ? Này, tốt chưa? Ôi, ôi, cây đây, to chưa? Đây. Khiếp.
Ui, nặng phết ạ. Ui chà, chi mà quả lắm nha. Ui, quả ngon nha, ngon. Ôi giời ơi, này, ngọt lắm này. Ngọt quá. Ngọt, ngon lắm. Đi thì ăn hết cả cây. Đúng không? Ôi giời ơi, quá đi, tốt quá thế đường, cani giỏi lắm quá. Ôi giời, ăn mãi mà không hết, ăn mãi mà không hết này. Rồi nha.